Ở nhà vẫn thoải mái hơn. Canh gà Hỷ Quân hầm thực sự có chút hương vị của gà già măng trẻ ở Nam Châu. No rồi, no rồi. No rồi Hỷ Quân, cô cũng ăn đi. Thấy kê sư công khỏe hơn, ta mới muốn ăn. Có mọi người chăm sóc thế này, không khỏe lại mới lạ đó. Vẫn nhờ vào thần dược của ông nên mới có thể khỏe lại nhanh vậy. Lão Phí, hay là uống chút đi. Rượu thì cố nhịn đã. Đợi khi vết thương của ta lành, ta sẽ uống đã đời. Biết quý trọng mạng sống rồi à? Hai thích cách đó quả thực tàn nhẫn. Lão Phí, sao chúng lại nhắm vào ông? Còn chẳng phải vì ngài à? Đó là đồ đệ của Mạc Ảnh U Diệm, tên là chu đen, chấm đỏ, đặt theo tên hai loài chim. Muốn trả thù thì tại sao không trực tiếp đến tìm ta? Ngài không hiểu. Lão tặc Mạc Ảnh vốn gian trá có tiếng. Điều đầu tiên hắn dạy đệ tử là đánh không lại thì chạy. Ai mà chẳng biết võ công của ngài thế nào, bọn chúng dám tìm ngài à? Này lại kỳ lạ. Tại sao lúc ta đến cứu ông, bọn chúng lại bỗng liều mạng với ta? Miệng còn nói gì mà nghi thức đã bắt đầu thì không thể dừng lại. Lão Phí, nghi thức gì chạy? Trong trận gió lớn, ai biết hắn nói cái gì? Chắc chắn ngài nghe nhầm rồi. Ở rừng Thăng Tiên, ta cũng từng gặp hai thích khách này. Ta là vô tình gặp phải, nhưng Lão Phí lại bị bắt đi. Không đúng. Nếu nói báo thù cho Mạc Ảnh U Diệm, vậy đầu tiên phải tìm Lưu Lăng Phong, tiếp đến phải tìm Tô Mẫu. Sao ngực ta lại đau nữa rồi? Ta nghe anh Đào nói hôm qua họ đến một nơi rất thú vị. Mỗi người đều có thể dốc bầu tâm sự, giải sầu. Trong lòng có muộn phiền gì, nói ra thì xem như xong. Hay là nhân lúc tối nay rảnh rỗi, chúng ta cũng chơi trò này một lần đi. Trò này hay đấy. Hôm qua ta không có cơ hội tâm sự, nên lòng cứ bất bối mãi. Thế này đi, 4 người chúng ta lần lượt tâm sự, thế nào? Ta trước. Tô Thị võ công ở Quan Tây, bắt nguồn từ chi phụ. Nhà vô danh chẳng có vàng bạc châu báu, chỉ có vài túp lều tranh. Vô danh 8 tuổi, phụ thân gặp nạn, chết tại nha môn, không rõ nguyên nhân cái chết. Mẫu thân dệt giày bán dép, chịu bao vất vả nuôi lớn con trai. Ta 10 năm đèn sách, giành được tiến sĩ. Đêm yết bản, ngẩng nhìn trời cao, đặt tay lên tim tự hỏi chí hướng ở đâu. Có sao trời làm chứng, chỉ hướng đời này không phải chức cao vọng trọng mà là các vụ án. Vì vậy đã theo học danh sử lẫy lừng kỹ năng tra án. Nhưng xoay sở tính toán đủ đường, vẫn cứ lận đận trốn quan trường, thăng rồi lại trầm. Đến nay đã hơn 10 năm. Người đời thường nói vô danh gian xảo, nhưng ai biết được nỗi phẫn uất trong lòng vô danh. Tra án hơn 10 năm, nhưng đến giờ vẫn không thể tìm được nguyên nhân cái chết của phụ thân. Lòng ta đau khổ vô cùng. Anh Đào có nhu có cương, vô danh mong được đồng hành cùng muội ấy, nhưng bản thân ở nơi sóng gió, nguy hiểm trập trùng, ngày đêm cận kề cái chết. Sống nay chết mày, sao có thể? Từ bỏ thì không nỡ, ở bên thì sợ liên lụy, đã khó lại càng khó. Lòng ta ưu phiền vô cùng.
Còn xã tắc đại đường, năng tượng Thái Sơn trong lòng vô danh, càng chẳng thể buông tay. Có phải ta nói nhiều rồi không? Hỷ quân, đến lượt muội rồi. Mọi người đừng nhìn ta, nếu không ta sẽ xấu hổ lắm. Lưu Lăng Phong nhất là Quynh đấy. Quay chỗ khác đi. Ta xuất thân thế gia, ở chốn quan trường. Việc này chẳng to tát gì. Vì ở Trường An, nữ tử có xuất thân như ta nhiều vô số kể. Người đời nói nữ tử chẳng thể lưu danh thế gian, nhưng người được ghi trong sử sách cũng chỉ là hoàng hậu công chúa. Hỷ quân bất tài, muốn chống lại số phận, nên từ nhỏ đã học vẽ tranh. Cuối cùng cũng luyện thành có thể vẽ vạn vật thế gian. Muốn dùng hội họa để lưu danh trên thế gian. Hội họa là điều ta thích. Cũng nhờ hội họa mà ta đã quen biết được người trong lòng. vốn muốn tâm sự muộn phiền, nhưng nghĩ tới nghĩ lui, thực sự không có muộn phiền gì để nói. Hay có thể nói chút muộn phiền của ta không là gì so với muộn phiền của mọi người, nên ta đành chia sẻ chút cảm xúc. Đời người ngắn ngủi như cái chớp mắt, cần gì phải giấu ưu phiền và nỗi đau trong lòng. Trước mặt tri kỷ, cứ mở lòng trút bầu tâm sự cho đã. Ta tin nếu được vậy, may mắn ắt sẽ đến. Dù quá khứ cùng cực thế nào, tương lai cuối cùng cũng sẽ thuận lợi. Đến lượt ta rồi. Ta sẽ kể câu chuyện công chúa, sát thủ và đứa trẻ. Sau đó, đứa trẻ đến kinh thành. Nữ hoàng đời trước đã chết, kẻ thù giết cha chỉ còn lại công chúa, mà nó cũng chính là mẫu thân ruột thịt, người ban cho cậu ta sinh mệnh. Lão Phí, đến ông rồi. Kê sư công, tuy ông lạc quan thoải mái, nhưng chắc cũng có chuyện muốn tâm sự nhỉ? Lão Phí, chẳng lẽ ông ngủ rồi à? Có gì mà đáng tâm sự đâu. Muốn thẩm vấn thì thẩm vấn đi. Lão Phí ta không có gì để nói cả. Tra tấn thì tra tấn nặng vào, đưa ta đi gặp ân sư luôn đi. Nếu còn nể chút tình nghĩa của chúng ta, xin các người hãy chôn thân xác này của ta bên ngoài điện Dược Dương. Kê sư công, cô im đi. Và đầu cu cũng theo hai người họ để gài ta. Ta biết Lão Phí lăn lộn ở Trường An mấy mươi năm, nhà cũng chẳng có, chỉ có thể ở nhờ bùi phụ của cô. Ý là muốn đuổi ta đi chứ gì. Ta đi là được. Lão Phí, ông không muốn nói, không ai ép ông cả, càng không có ai đuổi ông đi hết.
Đúng vậy, ông nói xem, ông một mớ tuổi rồi là bị thương nặng thế này, còn cứ nổi nóng gì nữa hả? Ông nhìn xem, ông dọa hỉ quân sự rồi kìa. Bọn ta sai rồi, nghỉ ngơi cho khỏe đi. Có những chuyện ông không muốn nói thì không nói. Chuyện quá khứ ông không muốn nhắc đến thì sau này không nhắc nữa, được không? Nào nào nào. Tuy ông ấy không nói gì, nhưng cũng thừa nhận rồi. Lão Phi chữa bệnh cứu người, làm phúc cho bách tính, mấy năm nay chúng ta được tận mắt chứng kiến. Về quá khứ, cứ để nó thành điều bí ẩn đi. Ngay từ đầu, ông ấy đã bí ẩn rồi. Ta không hề muốn truy xét gì. Chỉ là gần đây, thích cách giọt máu thường xuyên xuất hiện. Ta lo Trường An sắp xảy ra chuyện lớn rồi, vậy nên mới muốn dò la một vài tin tức từ chỗ ông ấy. Ba nữ thích khách giam giữ Giải Ưu chắc là biên tử. Họ đã mất liên lạc với tổ chức giọt máu từ lâu rồi. Lần bại lộ này chắc do tình cờ thôi. Còn về Chu Đen và Trấm Đỏ, chúng luôn xuất hiện ở rừng Thăng Tiên. Ta lại thấy rất thú vị. Thú vị thế nào? Hôm đó, Lão Phi nói biên tử tức là thích khách của giọt máu. Bà cũng không hẳn là thích khách. Họ có thể tự do phát triển tuyến dưới, nhưng chỉ có một tuyến trên duy nhất. Nếu họ mất liên lạc với tuyến trên của mình thì sẽ trở thành kẻ bị dứt bỏ. Cũng từng có thầy bồi dưỡng trò trở thành biên tử. Nếu Chu Đen và Trấm Đỏ này cũng là biên tử, vậy Mặt Ảnh Ưu Diệm sư phụ của chúng chính là tuyến trên. Vì thế, rừng Thăng Tiên là địa điểm liên lạc của chúng. Nơi đó thâm sâu, đáng sợ. Dân chúng đa phần đều e dè. Chẳng phải rất thích hợp làm địa điểm liên lạc sao? Trừng trị kẻ nô gián cũng ở rừng Thăng Tiên. Vì thế, hang ổ của giọt máu chắc cũng không xa. Có lẽ ở ngay phường Tu Chân. Năm đó khi ân sư Địch Công điều tra tổ chức giọt máu, từng cố ý đi từ Thần Đô đến Trường An, cũng nghi ngờ phường Tu Chân này. Chỉ là không tìm được bằng chứng chắc chắn. Có chuyện gì? Ta muốn nhờ muội đến phường Tu Chân lần nữa, giúp ta vẽ một tấm bản đồ. Việc này dễ, ngày mai ta đi ngay. Nếu nói người đặc biệt gì đó
thì chính là cô ấy. Cô ấy tự mình tìm tới. Miếng vàng đưa cho cũng khác biệt nữa. Miếng vàng ở đâu? Cất kỹ. Miếng vàng này là thiên tử cho chế tạo riêng khi vào Đông Cung. Ta từng được ban thưởng, nên nhớ rất rõ ký hiệu đó. Dù ta chưa từng được ban thưởng như vậy, nhưng cũng có thể nhìn ra miếng vàng này khác biệt. Một tiệm giái u nhỏ bé lại có kết nối với thiên tử, đúng là bất ngờ. Ngoài cửa một nhành mai, 4 mùa hoa đều nở. Ngài đã từng đến rồi. Bọn họ nhận ra ngài. Đến lúc đó ngài cứ tự mình đi lấy mặt nạ vàng là được. Còn ngày ấy đến lần đầu tiên, hôm nay chỉ còn lại sắc đen thôi. Tuấn mã lốm đốm đen, hiệp khách đất Trường An. Đến lúc đó, người đeo mặt nạ sẽ đọc câu thơ trong bài Tuấn mã của Dương Quýnh. Ngài phải dùng thơ của Lạc Tân Dương để đối lại, nhưng có một điều là câu đối của ngài phải có chữ trùng với câu thơ của người đó. Cái này chẳng giống ám hiệu gì cả, giống trò chơi phạt trụ hơn. Chính là quy tắc này. Biên ải lóe ánh lửa, hiệp khách vượt tan can. Thì ra là khách quý của chủ tôn. Chỉ là suất hội viên vàng có hạn, để ngài chịu thiệt rồi. Không sao. Các thành viên hãy lật tấm thẻ cổ đặt trước mặt mỗi người. Chủ tôn Giang Năng, ta khổ quá. Phu quân không cần ta nữa. Cửa tiệm cũng đóng cửa rồi. Hơn nữa, 2 đứa con trai ta vất vả nuôi lớn cũng bỏ ta đi rồi. Chủ tôn, nữ nhân này thực sự đáng hận. Ta vốn định bỏ cô ta, nhưng người tình của cô ta lại hung ác dữ tợn. Một mình ta thì không sao, chỉ sợ làm liên lụy đến già trẻ trong nhà. Có lẽ ngay từ đầu ta đã không nên yêu, hoặc trên đời này vốn chỉ không có tình yêu. Chủ tôn Giang Năng, xin hãy chỉ đường dẫn lối cho ta. Bi ai thay, bi ai. Người có thể cổ viết số 4 mời lên đài bày tỏ. Ta họ Phí, tên Tiếu, tự anh Tuấn, biệt hiệu Kê Sư. Nghĩ lại thuở xưa, ta cũng là thiếu niên anh Tuấn, ôm ấp hoài bão lớn lao. Ban đầu ta muốn cứu thế, nhưng thiên hạ đã thái bình yên ổn. Ta liền lập chí cứu người, muốn trở thành thầy thuốc giỏi nhất thiên hạ. Ta bèn bái lão Dược Dương Tôn Tư Mặc làm sư phụ, trở thành đệ tử cuối cùng của ông ấy. Khoảnh khắc xuất sư, ta vô cùng phấn khích, tràn đầy ý chí và tự tin. Ta muốn mở một hiệu thuốc tốt nhất ở Trường An. Ta sẽ khám bệnh và hành y ở đó. Sau này còn muốn mở thêm y quán ở Lạc Dương, ở Dương Châu,
ở thành đô, ở mọi châu quyện. Thế nhưng ta lại có một sở thích, đó là rượu. Cũng tại người Trường An quá nhiệt tình, người chữa khỏi bệnh cho họ, họ lại mời ngươi uống rượu. Cứ qua lại như vậy, dần dà thành nghiện. Mỗi lần tỉnh rượu, ta đều hối hận vô cùng. Ta cũng đã thề sẽ cai rượu vài lần, nhưng rượu ngon quả thật quá tuyệt vời, khó lòng cai nghiện được. Ta say sưa ở Trường An suốt hơn 20 năm, lãng phí thời gian, thật là khổ quá. Sao hả? Các ngươi không thấy khổ sao? Chủ tôn, ta khổ quá. Tiếp tục giải bày. Được, vậy ta xin tiếp tục giải bày. Mặc dù ta thường say bí tỉ, nhưng tiếng tăm về y thuật cao siêu của ta vẫn truyền ra ngoài. Thế là có kẻ đã để mắt đến ta. Đó là một tổ chức sát thủ. Chúng bắt cóc ta, giam cầm ta trong nhà lao âm u, ép ta gia nhập. Ta thề chết không theo, nhưng chết cũng không dễ dàng gì. Dẫu sao ta cũng từng là thiếu niên anh tuấn ôm chí lớn. Chết đi như vậy chẳng phải đáng tiếc lắm sao? Sau đó ta đã trở thành một thành viên của chúng, giúp chúng nghiên cứu điều chế thuốc độc, cung cấp cho sát thủ để hạ độc hại người. Trời ơi, đây chắc chắn là sự châm biếm lớn nhất trên đời. Thế là ta hiểu được thế nào là sống không bằng chết. Cuối cùng ta tìm được cơ hội trốn thoát, nhưng lại khiến nhiều đệ tử của Dược Dương bị giết vì ta. Ta hối hận cho đến tận bây giờ. Sau đó ta sống lay lắt, tạm bợ qua ngày ở chợ quỷ tăm tối. Không ngờ khi đã ở tuổi gần đất xa trời, ta lại gặp được hai vị anh tài. Còn có một vị tiểu thư thông minh, một nữ hiệp giang hồ và một thiếu niên anh hùng. Bọn họ cùng đi xuống phía Nam, đi về phía Tây, đi khắp non sông đại đường. Cuối cùng ta lại có cơ hội chữa bệnh cứu người. Bách tính gọi ta là thần y, bệnh nhân gọi ta là cha mẹ tái sinh. Khoảnh khắc ấy ta vui sướng vô cùng. Nào ngờ đây trở về Trường An, ta lại bị tổ chức sát thủ kia để mắt tới. Một khi thân phận trước kia của ta bị bại lộ, bạn bè của ta sẽ nhìn ta như thế nào đây? Ta hoàn toàn không dám nghĩ tới. Khổ quá. Người có thể gỗ viết số 5 mời lên đài bày tỏ. Ta muốn kể một câu chuyện về công chúa, sát thủ và đứa trẻ. Sát thủ dùng mọi cách để tiếp cận công chúa là vì muốn ám sát hoàng đế. Sau khi công chúa biết chuyện, đã giúp hoàng đế dụ giết sát thủ, nhưng lại phát hiện mình đã mang thai, và sát thủ chính là phụ thân của đứa trẻ. Ta không biết công chúa sẽ lựa chọn thế nào, nhưng cuối cùng người đã quyết định sinh đứa bé ra, nhưng lại vì e sợ nữ hoàng nên không thể nhận con.
Đứa bé được gửi nuôi trong một ngôi chùa cho đến khi được bá phụ đưa đi. Đến lúc đó, đứa trẻ mới biết gia tộc của phụ thân mình là một thế gia đại tộc với lịch sử 500 năm. Gia tộc của ông ấy luôn giữ gìn chính thống nho giáo, xem nữ hoàng đương thời cũng chính là mẫu thân của công chúa là kẻ thù. Bá phụ dạy đứa trẻ độc, truyền thụ nề nếp gia phong và dạy võ công cho nó. Ông ấy còn mời danh sư khắp thiên hạ đến dạy và nói với nó rằng một mai học thành tài nhất định phải báo thù cho cha. Sau này đứa trẻ đến kinh thành, nữ hoàng xưa kia đã qua đời. Kẻ thù giết cha chỉ còn lại công chúa, mà đó cũng chính là người ban cho nó sự sống, là mẫu thân máu mủ ruột thịt. Đứa trẻ sắp phải đối mặt với một lựa chọn khó khăn, nhưng ta tin rằng chỉ cần có tấm lòng lương thiện, lấy đầy cục làm trọng, thì thù hận cuối cùng cũng có thể hóa giải. Con trai của công chúa và sát thủ, xét cho cùng thì có gì khác biệt với hàng vạn cặp mẹ con khác trên thế gian. Đến ngày mẹ hiền con hiếu, cả hai cùng thông cảm và thấu hiểu cho nhau. Có lẽ họ sẽ hợp sức giúp đưa triều đại tiến tới thời kỳ thịnh vượng. Và niềm kiêu hãnh của thế gian 500 năm kia cuối cùng cũng sẽ hòa quyện với vinh quang của triều đại. Đại hội trúc mừng tâm sự đêm nay, 5 người thổ lộ tâm sự đều đã giải bày xong. Xin chủ tôn hãy quyết định người chiến thắng cuối cùng. Người buồn thương, khổ não nhất đêm nay chính là con trai của sát thủ và công chúa. Ta nói này, không đúng rồi. Câu chuyện ta kể là chuyện của người khác, hơn nữa còn là một kết cục hoàn hảo. Đau khổ ở đâu ra chứ? Chủ tôn ban cho người phước lành để diệt trừ ma phiền não. Nghi thức trảm quỷ bắt đầu. Nhận kiếm. Nó là ma phiền não, là quỷ dữ. Phiền não của từng lớp danh sĩ, chúng sinh Trường An đều do nó mà ra. Giết, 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 giết. Tại hạ Tô Vô Danh, đệ tử Địch Công, từng giữ chức quyền quý Trường An, cũng từng tạm quyền đại lý tự Thiếu Khanh tại Trường An. Ta cũng từng phá được vài vụ án kỳ bí. Có ai nhận ra ta không? Giờ ta đang nghi ngờ ma phiền não này là một người sống sờ sờ. Nếu đúng như vậy, cái gọi là tiệm giải ưu này chính là nơi tà ác chuyên giết người.
Sao có thể chứ? Rõ ràng lần trước ta đã nhìn thấy máu chảy mà. Đó là máu của ma phiền não. Nếu vừa rồi người dùng kiếm chém đầu nó, thì máu tươi cũng sẽ phun trào như vậy. Chủ Tôn, ta đã tháo mặt nạ công khai thân phận rồi. Ngài cũng để lộ mặt thật đi chứ. Không được, đó là thần linh ẩn trong thân xác, không thể mạo hiểm. Không được, mạo phạm thần thì người sẽ gặp báo ứng. Nhẹ thì phát điên, nặng thì mất mạng. Năm xưa, khi Tô Mỗ theo ân sư địch công điều tra các vụ án kỳ bí, cái gọi là thần linh mà ta mạo phạm đâu chỉ có 100.000. Thêm một vị này cũng chẳng sao. Năm xưa, khi Tô Mỗ theo ân sư địch công điều tra các vụ án kỳ bí, cái gọi là thần linh mà ta mạo phạm đâu chỉ có vài 100.000. Thêm một vị này cũng chẳng sao. Sự đời rối ren, nhưng đều có quy luật nhất định. Nhân sinh khổ não, tự có phương pháp giải sầu. Bổn tọa không đành lòng theo bách tính cơ khổ, nên mới đến đây giúp người đời giải sầu. Nhưng lại gặp tiểu tử vô lễ thế này, chẳng lẽ muốn để ma phiền não thường trú nhân gian, gây hại khắp nơi sao? Thần linh đừng nổi giận, xin người thường trú tại nhân gian giúp người đời giải tỏa muộn phiền. Chủ Tôn bớt giận, xin người thường trú tại nhân gian giúp người đời giải tỏa muộn phiền. Chủ Tôn bớt giận. Người đâu? Ném kẻ cây rối này ra ngoài, không cho hắn đến tìm Giải Ưu thêm lần nào nữa. Buông ta ra! Buông ta ra! Buông ta ra! Các hạ là hội viên vàng, vậy mà không thể trải lòng, thật là đáng tiếc. Không sao, thần linh giáng thế, ta may mắn được tận mắt chứng kiến, vinh hạnh vô cùng. Cô thành tâm tinh thần, sao không ở lại tìm Giải Ưu để tu tiến? Được ở lại đây sao? Tất nhiên, dù là hội viên vàng cũng không thể so sánh với cư sĩ tu tiên tại đây. Có gì khác biệt? Các cư sĩ có thể thường xuyên hầu hạ chủ tôn, linh hồn cùng tồn tại với thần, phiền não không thể xâm nhập, lại còn có cơ hội chém sạch ma trong ma mà phiền não đem tới. Không phải thứ buồn nhìn trơm trên đài hôm nay đâu. Tốt quá. Chỉ là ta vẫn còn chuyện dang dở ở trần gian. Đợi ta xử lý xong hết, ta nhất định sẽ đến đây tu tiên. Còn có một chuyện xin nhờ. Ta có một người bạn cũng muốn đến đây giải sầu. Không biết có cách nào để hắn có cơ hội trải lòng trước mặt mọi người không? Nếu có thể giải quyết bằng vàng, xin cứ nói ra số lượng. Vàng bạc là nguồn gốc của phiền não, mà bạn của cô e rằng rất có duyên với nơi này. Là sao cơ ạ? Đại hội Giải Ưu hôm nay bị tên tiểu nhân họ Tô quấy rối. Chủ tôn cũng rất lấy làm tiếc, nên đã quyết định mở thêm một buổi vào ngày mai, chỉ cho phép mời 2 hội viên vàng may mắn được vào, và đều có cơ hội trải lòng. Dẫn bạn cô đến đây đi, không cần vàng. Lưu Tham Quân, có phải hôm nay ta làm hỏng chuyện rồi không? Sao lại nói vậy? Nếu là ta thì ta cũng làm như vậy. Chỉ là ma phiền não kia ngụy trang giống y như thật. Ta nói để nghe, lần trước ta tận mắt chứng kiến máu của hắn phọt ra, hơn nữa chính là máu người. Giả lại, nếu làm bằng rơm thì tiếng đầu lâu rơi xuống đất, không thể chân thật như vậy được. Đó chính là đầu người. Điều làm ta bất ngờ hơn là
Chủ tôn kia phát ra giọng nói từ đâu? Tai Huynh thính, Huynh có thể nghe ra không? Lạ lắm. Cái tai này của ta cứ vào tiệm chạy ưu là liền không chạy, lại không hề nghe ra giọng nói đó không phải phát ra từ chỗ chủ tôn. Tên thì về phía sau hắn rất đáng nghi. Thêm nữa, nỗi khổ trong lòng lão Phí còn đáng hơn cả Hoàng Liên. Trước đây chúng ta vẫn chưa đủ quan tâm ông ấy. Chúng ta hãy quên hết những gì nghe được đêm nay đi. Sau này cũng không truy hỏi về quá khứ của lão Phí nữa. Hỷ Quân kể với ta, lúc ở dưới chân thành Hàng Châu, lão Phí từng nói, ta và cô không thể đi. Sống thì cùng nhau đi về phía Tây, chết thì cùng nhau xuống suối vàng. Cho nên chúng ta tuyệt đối không được bỏ rơi ông ấy. Vốn dĩ ta có thể ăn gà mà không cần trả tiền. Việc ta có. Ta không bày đồ tốt ra ngoài đâu. Không, ta sẽ trả tiền. Ngài chọn con nào? Ta chọn cái con sắp nướng xong kia kìa, chóp cánh bóng mỡ ấy. Nhưng con gà đó đã có người đặt rồi. Đặt rồi ư? Chưa đặt, là của ngài. Ta đi giải quyết nỗi buồn một tẹo, quay lại là phải được ăn ngay đó. Được. Hương mê. Dãy này sắp bông rồi, chắc sẽ không để lại sẹo đâu. Thuốc mỡ của chàng tốt thật đấy. Nếu là trước đây, vết sẹo thế này phải mất cả tháng mới mờ. Nào. Được rồi, phu quân, chàng cũng mệt rồi. Ta đi phun nước. Ta rửa chân cho chàng nhé. Ấy đừng, muốn rửa thì cùng nhau rửa. Chân ta to, xấu lắm. Chân to mới đứng vững. Ta thấy đẹp lắm, giống như dung nhan của nàng vậy. A Sinh ta dù gì cũng là người có nhà ở Trường An. Không những có nhà mà còn có thể trả hết nợ ở tiệm cầm đồ. Không những không nợ tiền mà còn có tiền dư. Từ nay về sau, A Sinh ta cũng có thể ưỡn ngực, đường đường chính chính là một người Trường An. Người phản bội chủ tôn, đáng chết. Ta cứu mạng giới. Đây là phúc lợi mà chủ tôn toàn năng ban cho người. Kiếp sau người sẽ không còn phiền não nữa. Thị giả, đừng để ta ở đây một mình. Thị giả, cứu mạng với. Đã tra ra được tên Trừng Kim này ở quyện Lam Điền rồi.
5 năm trước, sau khi song thân hắn qua đời, hắn liền lên kinh dự thi. Lúc rời Lam Điền, vừa đổ đầu kỳ thi hội, hắn bèn chinh quy bái tổ. Nhưng sau đó liền không hề thấy hắn trở về nữa. Dựa theo bức chân dung của tiểu thư vẽ, ta đã hỏi thăm láng giềng cũ của Trần Kim. Đây chính là hắn. 5 năm trước ư? Thời gian thì khớp đấy. Pháp sư cầu mưa rồi nhà vào giờ chính dậu. Phu quân của cô ấy Trần Kim thì muộn hơn một khắc. Hai người họ cảnh giác nên ta không dám theo quá sát. Phương hướng không sai, nhưng liệu có thực sự vào tìm giải ưu hay không thì không rõ. Giờ chính tốt, hai phu thê về nhà cùng lúc. Ta vốn định tiếp tục theo dõi, nhưng lại nghe thấy tiếng kêu thảm thiết của A Sinh. Hai nhà này ở rất gần nhau. A Sinh thế nào rồi? Ta đã cứu hắn ở rừng Thăng Tiên. Hắn tốt số lắm. Bảo bối của mạng của Phí Thúc đều dùng cho hắn cả rồi. Bây giờ hắn đã tỉnh. Đã nói là kết bạn. Bạn bè thì không nên giấu nhau điều gì. Nhưng ngươi thì sao? Nếu không phải ta nhờ anh Đào nữ hiệp âm thầm bảo vệ ngươi, thì ngươi đã. Không ngờ bọn họ lại muốn trút cạn máu của ta, để lũ chim quỷ kia ăn thịt ta. Đến xương cốt cũng không còn. Không ngờ ngươi lại biết cả bí mật của rừng Thăng Tiên. A Sinh to gan, rốt cuộc ngươi còn che giấu điều gì nữa? Treo cổ, uống thuốc độc, nhảy khúc giang. Ta nên chọn cách nào đây? Vào 2 tháng trước, ta phát hiện nương tử của ta lén lút ân ái với người khác trong chính căn nhà mà ta mua. Khi ấy ta đau khổ tột cùng, chỉ muốn chết quách đi thôi. Nhưng lại nghe nói trong phường mới mở một tiệm giải ưu. Ta biết nơi đó là phủ đệ của một vị tướng quân vô danh thời tiền triều. Nghe nói bị ma ám nên không ai dám tới. Đã quan phế nhiều năm, không biết từ khi nào được người sửa sang tử tế lại. Sau một hồi tâm sự, không ngờ họ lại muốn ta làm cư sĩ ở giải ưu, ở đó tìm cách tu tiên. Ta lo bọn họ muốn mượn cơ đó để mua đồ chiếm đoạt căn nhà của ta. Căn nhà đó mãi mới mua được, sao ta có thể đồng ý chứ? Nhưng thị giả ở Pháp Đàn không những không tức giận mà còn giao việc cho ta. Địa chỉ mỗi lần hắn đưa đều không giống nhau. Hắn bảo ta đến những nơi đó ca ngợi về tiệm giải ưu. Ta nghĩ bụng đi chèo kéo khách thì ta cùng lắm cũng chỉ là người trung gian. Nhưng bọn họ lại bắt ta phải thề rằng không bao giờ được phản bội chủ tôn, nếu không sẽ dùng cách trừng trị nội gián để hành quyết ta. Ta muốn kiếm tiền nên cũng đồng ý. Nhận tiền mà không làm việc cho người ta, nên mới có kiếp nạn đêm nay. Không phải nhận tiền thì phải làm việc. A Sinh ta rất có nguyên tắc. Vậy thì tại sao ngài không phải là người được chiêu mộ ở nơi được chỉ định, lại gây rối ở Pháp Đàn, chắc chắn đã thành mối nguy với bọn họ. Còn một việc nữa là ta đã lén gom vàng miếng của họ. Anh Đào, đến nhà hắn xem vàng miếng có còn đó không. Cái được gọi là hội viên vàng phải được quy đổi từ vàng miếng. Đây là thủ đoạn gom tiền của ngươi à? Phải. Bọn họ chỉ bảo ta chiêu mộ người, không hề nói phải thu tiền. Vàng bạc sắc đen thật ra cũng chẳng khác gì nhau, đều là chiêu trò thôi. Vào tiệm tu tiên cũng không cần cống nạp gia sản. Ta cũng mãi sau này mới biết. Nhưng từ khoảnh khắc đó, ta đã thật sự tin rằng chủ tôn chính là thần. Bởi vì chỉ có thần mới không ham vàng bạc, chỉ đơn thuần giải sầu cho chúng ta. Nương tử của ngươi đâu? Sao ta đến nhà ngươi mà không thấy? Từ khi ta tâm sự ở tiệm giải ưu, có lẽ cô ta biết ta phát hiện chuyện trộm trộm nên đã bỏ trốn, từ đó không quay lại nữa. Vậy làm sao ngươi biết là bỏ trốn, chứ không phải bị người ta hại? Còn nữa, vì sao ngươi không báo quan? Sao lại phải báo quan? Hạng nương tử như thế thì chết quách đi còn hơn. Ngươi còn ác hơn ta nghĩ đấy. Ta hỏi ngươi, đại hội giải ưu vốn được tổ chức 3 ngày một lần, giờ bỗng dưng mở thêm. Trước đây có thế không? Trước đây không hề. Từ trước đến giờ bọn họ bảo ngươi đi chiêu mộ người ở những chỗ nào. Nghĩ cho kỹ, không được bỏ sót bất kỳ chỗ nào. Dân,
Dân. Phường Hưng Khánh này vốn gọi là phường Long Khánh, là nơi đương kim thiên tử từng ở khi còn là Lâm Tri Dương. Ta cũng phát hiện ra mấy phường mà bọn họ bảo A Sinh đến đều có cận thần của thiên tử ở. Lẽ nào Lữ Tham Quân, vàng bạc vẫn còn. Tiệm giải u này không chỉ vàng bạc, đây chính là điểm đáng sợ của nó. Mấy thứ này là thưởng cho nàng. Bệ hạ, phần thưởng này hậu hĩnh quá, an nhân không dám nhận. Nếu có thể giúp trẫm giải tỏa nỗi lòng, giải trừ phiền ưu, thì những phần thưởng này không hề nhiều đâu. Trẫm muốn nghỉ ngơi một lát, các ngươi lui xuống hết đi. Vâng. Bệ hạ, thì vậy cưỡng ách đã rút khỏi, bên ngoài đã chuẩn bị ngựa xong rồi. Bệ hạ định đi đâu thế? Lục Đồng đã đề phòng trước rồi. Lư Lăng Phong, ngươi có ý gì? Khẩn cầu bệ hạ lấy Giang Sơn xã tắc làm trọng, tính toán lâu dài. Trẫm chỉ muốn tìm một nơi để giải tỏa bức bối, tâm sự giải sầu. Tính toán lâu dài gì chứ? Trẫm tuy không phải thiên tử trên lưng ngựa, nhưng cũng không đến mức cần các người bảo vệ mọi nơi. Lục Đồng, ngươi là đại tướng quân của trẫm, sao lại nghe theo sự điều khiển của một tư pháp tham quân Ung Châu? Lư Lăng Phong đoán bệ hạ sẽ ra cửa góc Tây Bắc và đi về hướng phường Tu Chân. Vốn chỉ ta không tin, chỉ là xét đến an nguy của bệ hạ nên trẫm còn tưởng ngươi đã cài mật thám ở bên cạnh trẫm đấy. Bệ hạ nói đùa rồi, tội danh này Lục Đồng không dám gánh vác. Được rồi, đừng quỳ nữa, đứng dậy đi. Tạ ơn bệ hạ. Lư Lăng Phong, sao ngươi biết được kế hoạch của trẫm? Thuộc hạ đang điều tra một vụ án có liên quan đến tiệm giải ưu ở phường Tu Chân, xin cho phép thần tâu